Bây giờ bạn đã học được rất nhiều về học sâu và mô hình chuỗi đến mức chúng ta có thể mô tả một hệ thống từ kích hoạt khá đơn giản chỉ trên một slide, như bạn thấy trong video này. Nhưng với sự trỗi dậy của nhận dạng giọng nói, ngày càng có nhiều thiết bị bạn có thể đánh thức bằng giọng nói của mình, và chúng đôi khi được gọi là hệ thống phát hiện từ kích hoạt. Vậy hãy xem cách bạn có thể xây dựng một hệ thống từ kích hoạt. Ví dụ về các hệ thống từ kích hoạt bao gồm Amazon Echo, được đánh thức bằng từ Alexa, các thiết bị Baidu Duo OS Pad được đánh thức bằng cụm từ Zhao Zuni Hao, Apple Siri được đánh thức bằng Hey Siri, và Google Home được đánh thức bằng Oka Google. Vì vậy, phát hiện từ kích hoạt có nghĩa là nếu bạn có, chẳng hạn như, một chiếc Amazon Echo trong phòng khách, bạn có thể bước vào phòng khách và chỉ cần nói, Alexa, mấy giờ rồi? Và nó sẽ thức dậy hoặc được kích hoạt bởi từ Alexa và trả lời truy vấn bằng giọng nói của bạn. Vậy nếu bạn có thể xây dựng một hệ thống phát hiện từ kích hoạt, có lẽ bạn có thể khiến máy tính của mình làm điều gì đó bằng cách nói với nó Computer Activate. Một người bạn của tôi cũng làm việc về việc bật và tắt một chiếc đèn cụ thể bằng cách sử dụng từ kích hoạt, như một dự án thú vị. Nhưng điều tôi muốn chỉ cho bạn thấy là cách bạn có thể xây dựng một hệ thống phát hiện từ kích hoạt. Các tài liệu về thuật toán phát hiện từ kích hoạt vẫn đang phát triển. Vì vậy vẫn chưa có sự đồng thuận rộng rãi về thuật toán tốt nhất cho việc phát hiện từ kích hoạt. Vì vậy, tôi sẽ chỉ cho bạn một ví dụ về một thuật toán bạn có thể sử dụng. Bây giờ, bạn đã thấy các ENN như thế này. Và những gì chúng ta thực sự làm là lấy một đoạn âm thanh, có thể tính toán các đặc trưng spectrogram, và điều đó tạo ra các đặc trưng X1, X2, X3, các đặc trưng âm thanh X1, X2, X3 mà bạn truyền qua một ENN. Và vì vậy, tất cả những gì còn lại phải làm là xác định các nhãn mục tiêu Y. Vì vậy, nếu điểm này trong đoạn âm thanh là khi ai đó vừa nói xong từ kích hoạt, chẳng hạn như Alexa hoặc Hey Siri, hoặc Oka Google, thì trong bộ dữ liệu huấn luyện, bạn có thể đặt nhãn mục tiêu thành không cho mọi thứ trước thời điểm đó, và ngay sau đó, đặt nhãn mục tiêu là 1, và sau đó, nếu một lúc sau, bạn biết đấy, từ kích hoạt lại được đặt, và từ kích hoạt được đặt tại điểm này, thì bạn có thể lại đặt nhãn mục tiêu là 1 ngay sau đó. Bây giờ, loại lực đồ gán nhãn này cho một ENN có thể hoạt động. Thực ra, điều này sẽ thực sự hoạt động khá tốt. Một nhược điểm nhỏ của điều này là nó tạo ra một bộ dữ liệu huấn luyện rất mất cân bằng với số lượng số không nhiều hơn số 1. Vì vậy, một điều khác bạn có thể làm, điều này lại hơi mẹo một chút, nhưng có thể giúp mô hình dễ huấn luyện hơn một chút, là thay vì chỉ đặt một bước thời gian duy nhất để xuất ra 1, bạn thực sự có thể làm cho nó xuất ra một vài số 1 trong vài lần. Vì vậy trong một khoảng thời gian cố định trước khi trở về 0, điều này giúp cân bằng hơn một chút tỷ lệ số 1 so với số 0. Nhưng đây là một chút mẹo. Nhưng nếu đây là thời điểm trong đoạn âm thanh 1 từ kích hoạt được đặt, thì ngay sau đó, bạn có thể đặt nhãn chuyển đổi thành 1. Và nếu đây là từ kích hoạt lại được đặt, thì ngay sau đó là thời điểm bạn muốn ENN xuất ra 1. Vì vậy, bạn có thể thực hành điều này nhiều hơn trong bài tập lập trình. Nhưng tôi nghĩ bạn nên cảm thấy khá tự hào về bản thân vì bạn đã học đủ về học sâu đến mức chỉ cần một bức tranh và một slide để mô tả một thứ phức tạp như phát hiện từ kích hoạt. Và dựa trên điều này, tôi hy vọng bạn sẽ có thể triển khai một thứ gì đó hoạt động và cho phép bạn phát hiện các từ kích hoạt. Nhưng bạn sẽ thấy điều này nhiều hơn trong bài tập lập trình. Trong khóa học về mô hình chuỗi này, bạn đã học về LNN, bao gồm cả DLU và LSTM. Và sau đó trong tuần thứ 2, bạn đã học rất nhiều về word embeddings và cách học biểu diễn của từ. Và sau đó trong tuần này, bạn đã học về mô hình attention, cũng như cách sử dụng nó để xử lý dữ liệu âm thanh. Và tôi hy vọng bạn sẽ vui vẻ thực hiện tất cả những ý tưởng này trong bài tập lập trình của tuần này. Cảm ơn bạn.